Chào mừng bạn đến với khóa học thứ 5 về Deep Learning. Trong khóa học này, bạn sẽ tìm hiểu về mô hình chuỗi, một trong những lĩnh vực thú vị nhất trong Deep Learning. Các mô hình như mạng neuron hồi quy hay RNN đã biến đổi nhận dạng giọng nói, xử lý ngôn ngữ tự nhiên và các lĩnh vực khác. Và trong khóa học này, bạn sẽ học cách tự xây dựng những mô hình này. Hãy bắt đầu bằng cách xem xét một vài ví dụ về những gì mô hình chuỗi có thể hữu ích. Trong nhận dạng giọng nói, bạn được cung cấp một đoạn âm thanh đầu vào X và được yêu cầu ánh xạ nó thành một bản ghi văn bản Y. Cả đầu vào và đầu ra ở đây đều là dữ liệu chuỗi, vì X là một đoạn âm thanh, do đó nó diễn ra theo thời gian, và Y, đầu ra, là một chuỗi các từ. Vì vậy, các mô hình chuỗi, chẳng hạn như mạng neuron hồi quy, và các biến thể khác mà bạn sẽ tìm hiểu trong một lát nữa, đã rất hữu ích cho nhận dạng giọng nói. Tạo nhạc là một ví dụ khác về một vấn đề với dữ liệu chuỗi. Trong trường hợp này, chỉ có đầu ra Y là một chuỗi. Đầu vào có thể là tập hợp rỗng, hoặc có thể là một số nguyên đơn lẻ, có thể đề cập đến thể loại nhạc bạn muốn tạo, hoặc có thể là một vài nốt nhạc đầu tiên của bản nhạc bạn muốn. Nhưng ở đây, X có thể là rỗng, hoặc có thể chỉ là một số nguyên, và đầu ra Y là một chuỗi. Trong phân loại cảm xúc, đầu vào X là một chuỗi. Vậy, với một cụm từ đầu vào như, không có gì đáng thích trong bộ phim này, bạn nghĩ bài đánh giá này sẽ được mấy sao? Mô hình chuỗi cũng rất hữu ích cho phân tích trình tự DNA. Vì vậy, DNA của bạn được biểu diễn thông qua 4 bảng chữ cái A, C, T và T. Và vì vậy, cho một trình tự DNA, bạn có thể gắn nhãn phần nào của trình tự DNA này, ví dụ, tương ứng với một protein không. Trong dịch máy, bạn được cung cấp một câu đầu vào, và bạn được yêu cầu đưa ra bản dịch sang một ngôn ngữ khác. Trong nhận dạng hoạt động video, bạn có thể được cung cấp một chuỗi các khung hình video và được yêu cầu nhận dạng hoạt động. Và trong nhận dạng thực thể được đặt tên, bạn có thể được cung cấp một câu và được yêu cầu xác định những người trong câu đó. Vì vậy, tất cả những vấn đề này có thể được giải quyết như học có giám sát với dữ liệu nhãn X, Y là tập huấn luyện. Nhưng như bạn có thể thấy từ danh sách ví dụ này, có rất nhiều loại bài toán chuỗi khác nhau. Trong một số, cả đầu vào X và đầu ra Y đều là chuỗi. Và trong trường hợp đó, đôi khi X và Y có thể có độ dài khác nhau. Hoặc trong ví dụ này và ví dụ này, X và Y có cùng độ dài. Và trong một số ví dụ này, chỉ có X hoặc chỉ đầu ra Y là một chuỗi. Vì vậy, trong khóa học này, bạn sẽ tìm hiểu về các mô hình chuỗi có thể áp dụng cho tất cả các thiết lập khác nhau này. Vì vậy, tôi hy vọng điều này cung cấp cho bạn một cảm giác về tập hợp các vấn đề thú vị mà mô hình chuỗi có thể giúp bạn giải quyết. Với điều đó, hãy chuyển sang video tiếp theo, nơi chúng ta bắt đầu định nghĩa ký hiệu mà chúng ta sẽ sử dụng để xác định các bài toán chuỗi này.